Em xin chào cả nhà. Em là Loan, em sinh năm 1984, em ở Ba Vì, Hà Nội. Lời đầu tiên cho em xin được gửi lời cảm ơn tới thầy Hoàng Văn Trường. Nhờ có hai tri thức của thầy mà giúp em hiện tại là bệnh nu bút ban đỏ ổn định đi rất nhiều. Và đặc biệt hơn nữa là cái bệnh trầm cảm, ảo thanh, ảo giác, tâm thần phân liệt. Em đã bỏ thuốc được hơn 2 năm nay rồi ạ. Hôm nay em sẽ chia sẻ cho tất cả mọi người biết về hành trình để ổn định được cái bệnh nu bút ban đỏ của em và thoát khỏi hoàn toàn cái bệnh trầm cảm, ảo thanh, ảo giác và tâm thần phân liệt và vong nhập ạ. Trước kia thì em thường xuyên là buồn chán và không muốn là nói chuyện hay tiếp xúc với ai, và ngày cũng như đêm là em không ngủ được, đầu rất là căng và rất là đau, đầu căng như dây đàn luôn ạ. Ngày cũng như đêm không bao giờ là em buồn ngủ, và chỉ có uống thuốc trầm cảm vào thì mới là giúp em ngủ được. Nhưng mà khi mà uống cái thuốc đấy vào thì là em không muốn tiếp xúc với ai cả, và em cứ ngủ và mê mệt suốt ngày và làm việc thì cũng em bán hàng, nhưng mà có khách đến em không muốn bán đấy ạ. Nhưng mà từ khi mà anh trai ruột của em biết đến nhóm Tự Mình Làm Thầy Tâm Linh, và anh đã bảo là em hãy vào đấy mà học theo các bài giảng của thầy thì rồi em sẽ khỏi. Em cứ vào đấy đọc đi, sau đó em sẽ lên YouTube nghe những bài giảng của thầy thì em sẽ khỏi. Và em đã nghe theo anh trai của mình, em đã vào nhóm và em đọc tất cả những cái bài ghim ở trên nhóm Tự Mình Làm Thầy Tâm Linh. Sau đó thì em thấy là đúng như cái tình trạng bệnh của mình đang gặp phải. Thế là em bắt đầu em đọc hết tất cả những các bài đăng ở trên nhóm. Sau đó em vào YouTube em nghe, và em nghe ngày nghe đêm. Lúc đó thì lúc mới đầu biết đến nhóm này, em cứ nghe cái bài đạo, em cứ nghe đi nghe lại 3 cái bài đạo. Và đến ngày thứ ba nghe bài giảng của thầy thì em quyết định là mình sẽ phải bỏ thuốc hoàn toàn. Và em bắt đầu là bỏ thuốc thì mới đầu bỏ thuốc thì là em rất là đau đầu, và là đầu nó rất là căng. Mà trước kia cũng như thế, khi mà chưa biết đến hai chân lý em không uống thuốc đấy thì em cứ nói linh tinh, và lúc cười lúc khóc, và em rất là hay cáu gắt, và rất là hay là con hơi tí là em đánh con, và đánh con thì em cứ mang dao đi ra định chém giết con luôn á. Và khi mà ngày cũng như đêm, khi mà không uống thuốc vào thì là em không ngủ được thì khi mà em cố nhắm mắt vào thì em lại nhìn thấy tất cả những cảnh ở dưới âm mà những người thân của mình mà đã mất rồi. Em lại nhìn thấy tất cả là mọi người ở dưới đấy đang làm những gì, và cứ nhắm mắt lại là em nhìn thấy những cảnh ở dưới âm đấy, khiến em rất là sợ và em không dám là nhắm mắt. Chính vì thế mà em đành phải là uống cái thuốc trầm cảm tâm thần phân liệt. Ngày đó thi thoảng đang ngồi này, tự nhiên em còn co quắp hết chân tay và không nói được. Đi khám thì bác sĩ bảo là bị tâm thần phân liệt đấy. Thế là nhiều khi thì là em lại buồn chán quá, em lại mang xe máy ra và đi phi đi ninh ta ninh tinh, không biết là mình đi đâu nữa, cứ đường đấy mà đi. Xong rồi tự nhiên là đến một cái đi rất là xa, đi lâu rồi, thì là tự nhiên lại tỉnh lại, ô sao mình lại đi đến đây nhỉ? Đấy, thì đến lúc đấy không, tự nhiên em lại quay về. Và đã khi mà vợ chồng động cái là em lại muốn đi tự tử. Và đã có rất là nhiều lần là em định ra cầu Vĩnh Thịnh để nhảy cầu ấy ạ. Nhưng mà từ khi mà anh trai bảo
em vào nhóm tự mình làm thầy tâm linh đấy, học tri thức 2 chân lý của thầy. Em nghe tất cả các bài giảng của thầy. Lúc mới đầu thì trong vòng 10 ngày là em chỉ có nghe bài đạo thôi, nghe 3 bài đạo của thầy. Em nghe đi nghe lại rất là nhiều. Và học đến ngày thứ 3 thì em bắt đầu là bỏ thuốc thì em đầu nó căng quá thì em bỏ cách ngày em bỏ, xong em ngày hôm nay uống thì là ngày mai em lại bỏ, cứ cách như thế được khoảng nửa tháng thì em lại cách khoảng 2 ngày em mới uống thuốc một lần, sau đó thì lại 3 ngày em mới uống thuốc một lần, rồi 4 ngày, 5 ngày, 6 ngày, 7 ngày, và cứ như thế là đến 10 ngày em uống thuốc một lần, sau đó thì là em bỏ hoàn toàn. Và đến thời điểm hiện tại bây giờ thì là em đã bỏ hoàn toàn được thuốc trầm cảm, ảo thanh ảo giác, và em ngủ rất là bình thường, không có hiện tượng là mất ngủ hay là nhắm mắt lại mà em nhìn thấy những cảnh ở dưới âm nữa. Và từ ngày biết đến 2 chân lý thì em không còn là mắng chửi con hay là đánh con gì nữa, và em sống rất là vui vẻ, là lạc quan, yêu đời. Với cái bệnh lupus ban đỏ của em bị 25 năm, biến chứng hết vào suy tim này, hội chứng thận hư này, viêm phổi mãn này, dạ dày này, đại tràng này, viêm khớp háng này, thoát vị đĩa đệm này, thoái hóa cổ này, thoái hóa lưng này, thoái hóa gối này, loãng xương độ 3 này, và em bị nhân xơ tuyến giáp 2 bên này, bị eo tuyến giáp này. Thế nhưng mà từ ngày biết đến hai chân lý thì là em vẫn hàng tháng em vẫn đi khám bệnh và uống thuốc bình thường, nhưng mà em vẫn rất là khỏe mạnh như người bình thường. Và hàng tháng đi đến viện, mọi người nhìn em không nghĩ đấy là em là bệnh nhân lupus ban đỏ hệ thống ạ. Ai cũng bảo là nhìn em như này, ai bảo là bị bệnh lupus 25 năm. Em rất cảm ơn thầy Hoàng Văn Trường, nhờ có 2 chân lý của thầy mà giúp bệnh lupus ban đỏ của em được ổn định, và em đã không còn phải uống thuốc trầm cảm hoặc tâm thần phân liệt hơn 2 năm nay rồi. Cuộc sống của em bây giờ thì rất là vui vẻ, không buồn chán, hay em không còn bị vong nhập hay là đi lang thang như trước kia nữa. Và hôm nay em chia sẻ cái video này, rất mong là bà con cô bác anh chị, ai mà bị những bệnh lupus ban đỏ như em, hay là bị trầm cảm hoặc là tâm thần vong nhập, thì hãy chịu khó học và hành theo 2 chân lý của thầy Hoàng Văn Trường, thì là bệnh lupus ban đỏ sẽ được ổn định, và riêng và đặc biệt là với bệnh trầm cảm hay là tâm thần phân liệt thì chỉ cần chúng ta quyết tâm và chịu khó học thì em đảm bảo là cái bệnh của trầm cảm hay là tâm thần phân liệt, ảo thanh ảo giác của em trước kia rất là nặng, bây giờ chắc là phải đến 35, hơn 35 rồi ạ. Thì là ai mà đang gặp những cái trường hợp bệnh như em ạ, thì các bác hãy chịu khó nghe và học hành theo 2 chân lý của thầy Hoàng Văn Trường, thì chắc chắn là bệnh sẽ ổn và khỏi đấy ạ. Một lần nữa em xin tri ân thầy. Em xin rất cảm ơn là các bác đã lắng nghe sự chia sẻ của em ạ. Em xin chào cả nhà.